Chào tất cả các bạn, hôm nay mình có một cuộc thi domino dài và hai bạn này sẽ tham gia. Bây giờ các đội về vị trí. Cuộc thi chuẩn bị 1, 2, 3, bắt đầu. Để xem hai đội sẽ như thế nào. Đội màu vàng đang dẫn đầu. Đội bạn áo vàng đang dẫn đầu. Bạn áo trắng đang dẫn bếp. Cố lên nào. Cẩn thận không lại đổ nó rơi lại từ đầu. Thẳng mẹ. Mình thẳng chia ra hai đường cho nó nhanh. Thế thì đi chậm hơn mình nhá. Khả năng là sẽ đi chậm hơn. Đội màu vàng đang dẫn đầu. Mình đang rất là sâu. Chúng ta chỉ còn mấy phút nữa thôi. Và chúng ta còn 60 giây. 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Hết giờ. Và đội màu vàng của bạn áo vàng đã chiến thắng. Đội màu trắng đã thua cho nên bị búng tay một cái. Bây giờ chúng ta cùng dọn đống gỗ này lại. Cuộc thi đã kết thúc và đội trắng đã thua. Bây giờ xin chào tất cả các bạn. Bye bye.